Dạ rồi, bây giờ em sẽ khui thùng này ra nhá. Một quyển sách hướng dẫn sử dụng, một cái dây kẹp mát. Đây là cái dây để hàn que. Đây là cái dây hàn mic và một chiếc mặt nạ. Còn đây chính là thân máy. Ô, em quên một cái búa gõ xỉ nữa. Búa gõ xỉ. Còn đây là cái tay cầm của mặt nạ nhá. Rất là nhỏ gọn các bác ạ. Nhưng mà nó nhỏ thế này thôi, nhưng mà trọng lượng nó tận 6,5 kg đấy. Em này thì sản xuất tháng 8 năm 2023. Đây các bác có thể xem, dùng gần vào cho các bác xem này. Hai bên này, bên này, đằng dưới là bên chỗ tản nhiệt, còn đằng sau đây là cái quạt tản nhiệt này. Cái này thì sử dụng nguồn 220V. Trên thân ấy thì sẽ có những cái cảnh báo khi sử dụng. Các bác có thể nhìn này, đây là cảnh báo sử dụng này. Đây là cảnh báo an toàn. Đây là cái tem chống hàng giả. Tem chống hàng giả. Và đây là cái phần mã QR code. Khi mà các bác khui máy ra, các bác nhận được hàng bắt đầu sử dụng thì các bác sẽ kích hoạt bảo hành điện tử. Thì thay vì cái việc mà các bác vẫn hay có những cái phiếu bảo hành ấy, khi mà mỗi lần mà mình đi mua hàng ấy, thì có những phiếu bảo hành đấy thì các bác lưu lại nó sẽ rất là bất tiện. Thì bây giờ nhà sản xuất sẽ đầu tư cái thiết kế cái tem bảo hành điện tử này sẽ rất là tiện lợi cho các bác. Trên đây ấy, thì sẽ có hai cái núm này là núm điều chỉnh dòng hàn, mắc của nó là 312A. Còn cái đây là cái núm này là cái núm điều chỉnh độ ngấu của mối hàn. Nếu các bác muốn nó ngấu nhiều thì các bác sẽ vặn về phía bên tay phải, còn muốn giảm độ ngấu thì các bác sẽ vặn về bên tay trái. Thì những cái này á, thì mình sẽ hàn trên những cái vật liệu mỏng như là tôn chẳng hạn. Đây chính là cái menu mà điều chỉnh các cái mức độ, các cái mức độ mình hàn, các cái kiểu hàn. Thứ nhất là hàn mic, thứ hai là hàn que và thứ ba là hàn tích. Thì mình muốn chọn cái độ nào thì mình chỉ việc bấm menu thôi. Trên này sẽ là cái đồng hồ điện tử. Như các model cũ thì cái đồng hồ điện tử sẽ nổi lên trên. Thì ví dụ như mà khi mà mình gặp va đập ấy, thì đa phần là các bác sử dụng cái máy hàn này đi công trình ấy thì sẽ gặp va đập rất là nhiều. Đấy, thì những cái này á, mà khi gặp va đập nó sẽ bị hư hỏng, bị vỡ mất. Nhưng mà bây giờ đời mới thì hãng đã cải tiến hơn là cho nó chìm vào bên trong nha. Đó, nó chìm vào bên trong, đồng hồ điện tử chìm vào trong. Trên này thì sẽ có 3 cái ổ cắm. Thứ nhất ý, là để cắm hàn mic. Đây á, là để cắm cái cọc cái cọng dây mát. Còn bên này là để mình cắm khi mà mình muốn chuyển qua chế độ hàn que. Thì bình thường như các model cũ thì sẽ không có cái núm hàn que này, mà chỉ có 2 núm thôi. Thì khi mà muốn chuyển hàn que thì các bác lại phải rút cái cọng dây hàn mic ra, thì như thế sẽ rất là bất tiện. Còn bây giờ thì để nguyên cọng dây hàn mic và cắm cái dây hàn que vào, các bác hàn luôn, không cần phải chuyển nhá. Bên hông này thì sẽ là cái chỗ để mà mình lắp cái cuộn lõi dây hàn. Thì như cái model 3000 ấy thì nó sẽ là một cái chỗ để mà lắp cuộn dây hàn ấy, nó rất là nó nổi ra bên ngoài. Nhưng mà bây giờ cải tiến hơn thì người ta sẽ cho vào trong cái hộp này để bảo vệ cái cuộn dây hàn. Nếu như cuộn dây hàn mà bị gặp nước thì nó sẽ han rỉ ra, thì nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng mối hàn và nó sẽ làm tắc. Khi mà cái dây này ở đây kéo ấy thì sẽ bị tắc. Còn để mà hình dung kỹ hơn như thế nào thì bây giờ em sẽ lắp cuộn dây hàn và em sẽ hàn thử cho các bác xem nhá. Đầu tiên là lắp cuộn dây hàn thuốc. Đây là cuộn dây hàn lõi thuốc, trọng lượng là 1 kg và nó dài khoảng 1 mm. Trước khi lắp thì các bác đừng có lấy vội cái này ra nha, đừng lấy vội cái chốt này ra, vì khi mà mình mở cái chốt này ra, cái cuộn dây hàn này nó sẽ bị vỡ bung ra và nó rối lắm, các bác sẽ rất là khó khi mà lắp lại đấy, rất là cực luôn đấy. Em làm video em cũng đã phải loay hoay mãi mới tìm ra cái mẹo để mình để lắp cái cuộn dây hàn này. Thực sự nó rất là rối và em đã phải cắt bỏ rất là nhiều các bác ạ. Xong rồi mình lắp cố định cái cuộn dây hàn này trước đi. Mình đang lắp ra.
Các bác lưu ý dùm em là lắp cái cuộn dây hàn này, các bác siết, khi mà siết cái chốt này các bác không nên siết chặt nhá. Nếu mà lỡ tay siết chặt rồi thì các bác vặn ngược chiều kim đồng hồ theo chiều, mở ra một nửa vòng giúp em để cho cái cuộn này nó quay này. Đấy. Rồi, bây giờ mở cái chốt bên này ra, gạt ngang ra, gạt cái chốt này lên. Trước khi mà luồn dây hàn thì các bác kiểm tra giúp em này, cái chỗ này đây là cái tời dây hàn, các bác mở ra giúp em nhá. Trước khi mà luồn dây vào đây thì các bác nhớ kiểm tra dùm em này, mở cái này ra để kiểm tra xem là cái đoạn tời này nó đã đúng dây chưa. Rồi, đúng dây 1 chấm luôn giúp em nha. Dây 1 chấm. Nếu mà 0.8 ấy thì các bác đổi cái bánh răng này thầy lên là 0.8. Rồi. Bây giờ bắt đầu luồn dây. Một tay luồn và một tay các bác nhớ vịn lại giúp em. Ui, quên cầm cái cây kìm để cắt cái này rồi. Khi lắp cái cuộn này các bác nhớ kiểm tra giúp em là hãy để cho cái dây hàn này nó thẳng thì các bác luồn qua lỗ nó sẽ rất thì nó mới đi qua được. Vừa luồn vừa vịn. Rồi, ra rồi. Rồi, bây giờ đóng cái chốt này lại. Khi mà đóng xong thì các bác nhớ vặn lại, kiểm tra lại cái độ chắc của cái này cho em. Nó nhô ra như thế này. Cái đường ghen nó nhô ra như thế này thì mới là chính xác nhá. Rồi bây giờ em sẽ lắp vào cái cuộn xuống hàn. Đây là cuộn xuống hàn này. Lắp cái lõi hàn này vào. Sau đó các bác vặn lại cho chặt giúp em. Và đây là cái dây mát của cái cuộn dây hàn. Lắp vào cái lỗ này. Rồi. Kết nối nguồn điện để cái công đoạn đầu tiên thì các bác nhớ cho cái dây này nó thẳng ra nhé. Nhớ cho cái dây này nó thẳng ra và bóp cái dây màu hồng này này. Bóp cái công tắc màu hồng để cho cái cuộn này các bác nhìn thấy nó quay để nó tời cái dây hàn này ra. Trong cái quá trình mà cái cuộn dây hàn này nó tời ra mà không may nó bị tắc ấy, không may các bác làm cho cái cuộn dây nó bị rối ấy, thì các bác nó đã tắc rồi, các bác phải nhớ dừng lại để tháo cái mối bị rối ra nhé các bác nhá. Chứ nếu như mà mình mà cứ để vậy, mình cố tình mình cứ để cố gắng mình kéo thì cái sợi dây này nó sẽ kéo buông cái sợi dây này ra này, hoặc là bên này nó cũng sẽ bị cháy cái ở bên đằng bên tờ này ra. Và cái dây hàn này nó đã ra rồi. Nếu trong trường hợp dây hàn không để thẳng thì nó sẽ không ra được, nó sẽ bị tắc ở đây. Thì các bác vặn cái dây này ra cho em này, vặn cái này, chỉ cần vặn một vòng và nhấc nó ra thôi. Và sau đó là lấy cái đét hàn này, xoay một chiều kim đồng hồ, lấy cái đét hàn này ra. Nếu mà cứng quá thì mình lấy kìm để mình vặn ra. Rồi, và em đã lắp xong. Bây giờ em sẽ đi hàn thử cho các bác trên các cái vật liệu để test xem cái độ mạnh và độ ngấu của em này như thế nào nhá. Cái cọng dây mát này ấy thì các bác gắn vào cái cọng này giúp em này. Đấy, cọng này giúp em này. Thực ra cái máy này đời mới có chế độ chống giật nên là các bác sờ vào nó sẽ không bị tê hay không bị giật. Vì bên kỹ thuật bên em đã có video test thử cái máy này. Khi mà mình bật máy lên ý, thì điện áp nó chỉ có lên đến khoảng 70V thôi, thì nó cũng không làm cho mình bị giật đâu. Rồi.